Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Tiểu sử Thánh Đa Minh sinh tại Caleruega, Tây Ban Nha, khoảng năm 1170. Ngài nổi tiếng về lòng nhân ái đối với người nghèo. Là kinh sĩ tại Okma, Ngài tiến Đức nhờ chuyên chăm cầu nguyện, là bề trên phó kinh sĩ đoàn, Ngài lãnh đạo rất khôn ngoan. Tại miền Toulouse, nơi giáo phái Angbi gây nhiều xáo trộn, Ngài đã trở thành một nhà giảng thuyết chuyên cần, bằng gương sống thanh bần theo tinh thần phúc âm và bằng cách đối thoại huynh đệ trong khi tranh luận về giáo lý. Ngài đã đưa ra một phương pháp mới để trình bày đức tin, phương pháp này đã được Đức Giáo hoàng Innocente III chấp nhận. Ngài coi trọng phần đóng góp của phụ nữ trong việc truyền bá phúc âm, nên đã thiết lập nữ đan viện Perui để các nữ tu có phương tiện tiếng Đức và trợ lực các anh em giảng thuyết. Ngài sẵn lòng đón nhận những cộng sự viên hiến thân trong việc rao giảng Chúa Kitô nên đã thành lập một dòng tu mới. Thánh Đa Minh lãnh nhận cho mình và cho dòng mình nhiệm vụ giảng lời Chúa, một nhiệm vụ thời ấy chỉ dành riêng cho các giám mục. Ngài luôn nói với Chúa để rồi có thể nói về Chúa. Bằng lời giảng sốt sắng, Ngài đem Chúa đến cho người đời và nhờ sức mạnh của lời cầu nguyện, Ngài dẫn đưa người đời về với Chúa. Thánh Đa Minh qua đời tại Bologna ngày 6 tháng 8 năm 1221. Ngày 3 tháng 7 năm 1234, Ngài được Đức Gregorio IX ghi tên vào sổ bộ các thánh. Phải chân nhận một điều rằng, Thánh Đa Minh rất nhạy bén với các dấu chỉ thời đại dành cho giáo hội. Về mặt tiêu cực cần sửa đổi, Ngài nhận thấy tình trạng nguy biến của giáo hội khi xuất hiện các người lạc giáo, Ngài thấy các phương pháp trình bày giáo lý đức tin ít phù hợp, Ngài thấy lối sống phản chứng của các giáo sĩ lúc bấy giờ. Về mặt tích cực cần sáng tạo hội nhập, Ngài nhìn nhận các giá trị và sự đóng góp cộng tác cho việc loan báo tin mừng của các thành phần khác trong giáo hội. Ngài đã biết đặt ra nhiệm vụ và tìm kiếm đặc sủng cho một dòng tu mới. Có một điều rất thú vị rằng, ý hướng Thánh Đa Minh đã làm cho giáo hội hơn 800 năm trước, giờ đây Đức Thánh Cha Francisco đã nhắc lại cho người trẻ trong tông huấn Đức Kitô đang sống, cũng vẫn những điểm tiêu cực cần tránh và những điểm tích cực cần làm để cho giáo hội thánh thiện như vậy. Ngài nói, nhiều người trẻ tuổi bị cuốn theo ý thức hệ sai lạc, nhiều người trẻ chịu các hình thức bị loại trừ và bị đẩy ra bên lề xã hội vì các lý do tôn giáo, sắc tộc hoặc kinh tế, đàn khác. Giáo hội Chúa Kitô rất dễ sa vào cơn cám dỗ mất nhiệt tình, vì không còn nghe thấy tiếng Chúa kêu gọi phải chấp nhận mạo hiểm để giữ vững đức tin. Giáo hội có thể bị cám dỗ trở lui tìm kiếm một hình thức an toàn giả mạo, trần tục. Giáo hội cũng có thể quá bận tâm về chính mình mà quên đi việc phải làm đó là phản ánh Chúa Giêsu. Giáo hội cũng có thể thiếu quan tâm trong việc soạn và trình bày lời Chúa. Giáo hội để cho giới trẻ bị thụ động trong cộng đồng Kitô giáo. Giáo hội ít quan tâm đến việc giải thích các lập trường tín lý và đạo đức của mình cho xã hội đương thời. Chúa đang kêu gọi chúng ta thắp sáng các vì sao trong đêm tối của những người trẻ khác. Bởi vì, những người trẻ có thể giúp giữ cho giáo hội luôn tươi trẻ. Họ có thể ngăn giáo hội khỏi thối nát, họ có thể giữ cho giáo hội tiến về phía trước, ngăn giáo hội khỏi kiêu căng và bè phái, giúp giáo hội nghèo hơn và làm chứng tốt hơn, đẩy giáo hội đứng về phía người nghèo và người bị ruồng bỏ, đòi giáo hội đấu tranh cho công lý và khiêm tốn để mình bị thử thách. Những người trẻ có thể cống hiến cho giáo hội vẻ đẹp của tuổi trẻ bằng cách đổi mới khả năng của giáo hội, biết vui mừng với những khởi đầu mới, khiến mình không dè dặt, đổi mới và lên đường thực hiện các thành tựu lớn lao hơn bao giờ hết. Ước gì mẫu gương Thánh Đa Minh cũng thôi thúc tâm hồn chúng ta, cách riêng là những người trẻ hôm nay, biết luôn luôn nhạy bén với các dấu chỉ thời đại để làm cho gương mặt giáo hội hiền thê của Chúa được rạng ngời rực rỡ hơn. Chúa thương đã chọn từ lâu, còn trong lòng mẹ ngày đầu hoài thai, mẹ Đa Minh đã thấy Ngài, tự như ngọn đuốc trải dài trần gian, chọn đời nghèo khó gian nan. Tâm hồn chiêm niệm ngập tràn niềm vui, an bi lạc giáo đẩy lùi, thơm hương thánh thiện tỏa mùi hồng ân, nhiệm điều hội thánh đang cần, lập dòng giảng thuyết dấn thân loan truyền, kết liên mẹ đấng trinh nguyên, chuỗi môi côi ấy lệnh truyền yêu thương, lạy Thiên Chúa đấng con nương, xin cho con biết khẩn trương đáp lời. Ngay từ lúc còn nhỏ, thánh nhân đã mến mộ sự học hành, cầu nguyện, hãm mình, sống khắc khổ và yêu thương người nghèo. Mỗi ngày đều có giờ nhất định để cầu nguyện và Ngài ăn chay hãm mình luôn. Ngày kia có người đến xin Ngài giúp đỡ để chuộc lại đứa em bị bắt, Ngài không còn tiền cho người ấy, vì đã bố thí hết, nên nói,
tôi không còn tiền, nhưng này chị hãy dẫn tôi nộp cho người ta, để chuộc em chị về. Người này không thể chấp nhận được đề nghị đó, nhưng lòng hết sức cảm phục sự hy sinh cao độ của ngài. Vì muốn dâng mình giúp việc Chúa, nên thánh nhân được gọi đến thụ giáo với một linh mục ở Gumil giờ Iyan. Năm 14 tuổi, ngài gia nhập Đại chủng viện tại Palencia. Sau khi hoàn tất việc học, ngài được đức cha Diego de Acedo truyền chức linh mục. Và vì thấy ngài thông minh nhân đức, nên đức giám mục Martin de Bayan đặt ngài làm kinh sĩ ở Osma. Lúc đức cha sang Pháp lo việc mục vụ, thánh nhân được đi theo. Trong thời gian ở đây, ngài thấy tận mắt những khó khăn do bè rối Ambigo gây ra cho hội thánh. Họ chủ trương tất cả những gì thuộc về vật chất đều xấu xa, muốn hoàn thiện phải tận diệt vật chất, sống hoàn toàn khắc khổ. Ngài quyết định đem hết khả năng chống lại chủ trương sai lạc của họ. Nhưng nhận thấy một mình không thể đương đầu với sức bành trướng quá mạnh của họ, nên ngài kêu gọi nhiều nhà truyền giáo nhiệt thành cộng tác. Đó là những người sau này sẽ trở nên tu sĩ hội dòng ngài sáng lập, gọi là dòng anh em thuyết giáo. Một cộng tác viên của ngài kể lại: Đa Minh có một đời sống luân lý, một lòng sốt sắng kính mến Chúa mãnh liệt, đến nỗi hiển nhiên ai cũng thấy ngài là tác phẩm của sự cao trọng và ân thánh. Ngài có một tâm hồn bình thản đến nỗi chỉ rộn lên khi phải trắc ẩn và thương xót. Và vì tâm hồn hân hoan thì làm cho bộ mặt rạng rỡ, nên ngài cũng để lộ sự bình thản của tâm hồn ngài ra trên nét mặt hiền từ và vui tươi của ngài. Đâu đâu ngài cũng tỏ ra một con người của tin mừng, cả trong lời nói lẫn hành động. Ngài năng dâng lên Chúa lời cầu xin đặc biệt này là cho ngài được lòng bác ái chân thật, có khả năng săn sóc và đem lại phần rỗi cho người ta. Ngài nghĩ mình sẽ thật là chi thể của Chúa, nên tiên vạn mình đem hết sức lực mình ra cứu rỗi các linh hồn, giống như Chúa Giêsu, đấng cứu chuộc mọi người, đã tận hiến mình để cứu chuộc chúng ta. Và chính để làm công việc ấy mà theo ý Chúa an bài sâu xa, ngài đã lập ra dòng anh em thuyết giáo. Suốt 6 năm trời, thánh nhân dâng lời cầu nguyện, sự hy sinh kèm theo lời rao giảng kêu gọi mọi người trở về với đức tin chân chính, nhưng kết quả không được bao nhiêu. Ngài buồn sầu than thở với mẹ Maria, và được mẹ dạy bảo hãy rao giảng và cổ động mọi người lần chuỗi mân côi, để nhờ đó mẹ cầu cùng Chúa cho những người lầm lạc trở về với hội thánh. Vâng lời Đức Mẹ. Ngài đem hết khả năng truyền bá chuỗi mân côi, giải thích các mầu nhiệm thánh, kêu gọi mọi người thực hành việc đạo đức này. Kết quả thật lạ lùng. Không bao lâu, những người tội lỗi và kẻ lầm lạc ăn năn trở về với Chúa. Thánh nhân hết sức vui mừng, tạ ơn Chúa và tri ân Đức Mẹ. Năm 1215, thánh nhân đến Roma, xin Đức Honorio III chuẩn phê luật dòng vào ngày 22 tháng 10 năm 1216. Từ đó dòng phát triển mạnh mẽ và có mặt trên khắp thế giới. Thánh nhân qua đời tại Bologna ngày 6 tháng 8 năm 1221. Năm 1231, Đức Thánh Cha Gregorio thứ 9 đã tôn phong ngài lên bậc hiển thánh. Lời trăn trối cuối cùng của Thánh Đa Minh: anh em thân mến, đây là những gì Cha Thánh để lại cho anh em để anh em giữ lấy như là con có quyền thừa kế. Anh em hãy sống bác ái, hãy giữ lòng khiêm tốn, hãy tự nguyện giữ đức thanh bần khó nghèo. Đây không phải là những gì rút ra từ sách vở, mà là kết tinh của cả một cuộc sống mà chính Ngài đã nỗ lực thực hiện trong suốt một cuộc đời 51 năm, hơn một nửa thế kỷ. Hãy đọc kỹ cuộc đời của Ngài để rút ra những nguyên tắc làm linh đạo cho cuộc đời của mình, xác định cho mình một vị trí rất rõ ràng, trước Thiên Chúa, trong giáo hội, và bên cạnh những người khác, trước Thiên Chúa, như một thụ tạo cần đến lòng thương xót của Thiên Chúa. Một thụ tạo không có gì cả. Tất cả là do Thiên Chúa ban cho, luôn gần gũi, tin tưởng. Phó thác nơi Thiên Chúa như một người cha, con, khi được hỏi về các phương tiện phải có để đưa cuộc thánh chiến đến thành công, tại cuộc họp do Thánh Bộ tổ chức, Đa Minh đứng dậy nói với tất cả các vị chức sắc: xin các ngài hãy giải tán đoàn hùng binh của các ngài đi. Hãy lội bộ qua các nẻo đường để rao giảng tin mừng của Đức Kitô khó nghèo và bị ruồng bỏ. Tất cả bộ vó giàu sang kia chỉ làm cho các ngài tê liệt. Các ngài mang nặng quá nên không thể được lôi cuốn vào trong cuộc chinh phục các linh hồn. Trong giáo hội, như một thành viên của gia đình, Đa Minh tìm mọi cách để sống mầu nhiệm giáo hội, bên cạnh những người khác như anh em, không coi mình như một kẻ có quyền mà coi mình như một người phục vụ. Sống đơn sơ chân thành với tất cả mọi người. Và cuối cùng là hết lòng yêu thương mọi người. Thánh Đa Minh con người của tin mừng,
con người của tin mừng là con người qua đó mọi người có thể nhìn thấy được tin mừng của Chúa hiển lộ ra trước mắt mình. Thánh Đa Minh một hôm nói cùng những người đang có mặt trong phòng bệnh của Ngài, tôi không hiểu được tại sao Thiên Chúa không khiến lửa trên trời xuống thiêu hủy cái làng này đi, vì nó chứa chấp một người tội lỗi nhất trong thiên hạ. Họ nhìn nhau ngơ ngác, phải chi chúng con biết được người tội lỗi ấy là ai để tìm cách lo cho họ được cải thiện, người tội lỗi ấy chính là tôi, phải, bởi vì nếu một người tội lỗi nhất trong thiên hạ được ơn Chúa như dồi dào như tôi đã được, thì người đó đã nên thánh thiện hơn tôi đâu gấp ngàn lần rồi. Ngày nay, các linh mục đều là những nhà giảng thuyết, nhưng cách đây hơn 800 năm, chỉ các bậc giám mục trở lên mới có quyền giảng. Nói như vậy để chúng ta hiểu tại sao dòng Đa Minh được gọi là dòng giảng thuyết, và đặc sủng của dòng Đa Minh quả là một cuộc cách mạng to lớn vào thời đó. Đa Minh sinh năm 1170 tại Caleriga, thuộc dòng tộc Guzman, nên được gọi là Đa Minh Guzman. Guzman là một dòng tộc vị vọng tại Tây Ban Nha vào thời Trung Cổ. Thân phụ ngài là ông Felix, một kiếm sĩ tuyệt vời và dịu dàng. Bà cố là Joana de Aya, xuất thân từ gia đình cao quý. Bà cố đạo đức và được Đức Giáo hoàng Leo 12 tuyên phong chân phước. Bên cạnh Đa Minh, bà cố còn có một người con nữa cũng là chân phước dòng Đa Minh, Manet. Thực là gia đình đạo hạnh, một thánh, hai chân phước. Cũng nên biết rằng, người anh lớn của Đa Minh, Linh Mục Triều, suốt đời làm việc trong nhà thương giúp đỡ người nghèo. Nhiều dấu lạ xảy ra khi Đa Minh chào đời. Theo Thánh Jordan Sassoni, vị ký lục về cuộc đời Đa Minh kể lại, thì khi đang mang thai, bà cố mơ thấy mình cho chào đời một con chó ngậm bó đuốc đang cháy sáng và mang lửa đến khắp thế giới. Rồi trong ngày thánh nhân rửa tội, mẹ đỡ đầu trông thấy trên trán chú bé một ngôi sao sáng, chiếu tỏa chung quanh. Do đó tại sao ngày nay khi tạc tượng Thánh Đa Minh, người ta cũng tạc luôn tượng con chó đang ngậm đuốc sáng nằm dưới chân, còn trên trán ngài thì có ngôi sao sáng. Cuộc đời thánh nhân lúc còn nhỏ cũng bình thường như chúng ta. Năm lên 7, ngài được gửi đến ở với cậu là linh mục đang coi xứ gần Caleriga. Năm 14 tuổi, chú từ giã gia đình và bố mẹ để lên học tại Palencia, là trường học nổi tiếng nhất tại Tây Ban Nha lúc bấy giờ. Ngay từ hồi nhỏ, chú đã biết dung hòa việc học hành với đời cầu nguyện và các bổn phận tông đồ. Có những lần chú đã bán các sách học để giúp đỡ người nghèo. Sách vở lúc chưa có nhà in, là những phẩm vật rất quý giá, nhưng người nghèo với chú còn quý giá hơn. Cũng đã 2 lần chú muốn bán mình để có tiền chuộc những người bị bắt làm nô lệ. Phải chăng đó là dấu hiệu cho thấy chú sẽ dung hòa đời sống chiêm niệm và hoạt động trong tương lai? Hết trung học, chú xin đi tu và có lẽ được truyền chức vào năm 1194. Sau đó, cha Đa Minh xin làm kinh sĩ tại nhà thờ chính tòa Osma. Kinh sĩ có bổn phận chuyên lo đọc kinh thay cho toàn giáo phận, nhất là thay cho các linh mục hoạt động. Hội kinh sĩ theo tinh thần tu luật của Thánh Augustine, sống đời ẩn thân. Với lòng đạo đức và khôn ngoan, cha Đa Minh trở nên rường cột cho hội. Vì vậy, chỉ 2 năm sau, cha được chỉ định làm bề trên hội kinh sĩ. Đây là một vinh dự lớn lao cho một linh mục trẻ. Kinh sĩ Đa Minh thường mang trên tay sách phúc âm theo Thánh Matthew, các thư của Thánh Phaolô và sách các giáo phụ. Chuẩn bị lập dòng, vào năm 1213, Đức cha địa phận và Đa Minh được ủy thác sứ mạng thu xếp cuộc hôn nhân của hoàng tử xứ Mát-chét và công chúa Đan Mạch. Trên đường đi Đan Mạch, 2 ngài phải băng qua miền nam nước Pháp. Có lẽ cuộc du hành này đã thay đổi cuộc đời Đa Minh. Tại Toulouse, trong một quán trọ, ngài đã nhận ra rằng, người chủ quán trọ là một người bỏ công giáo theo nhóm Albigenses. Cũng nên biết từ thế kỷ 11 đến thế kỷ thứ 4, nhóm Albigenses đã rất thành công trong việc thuyết phục người khác theo họ. Vào thời đại mà giáo hội miền Nam nước Pháp bị tục hóa, khi các giám mục xa cách dân chúng, ăn mặc sang trọng, đi trên xe tứ mã, sống đời xa hoa, thì triết lý của Albigenses, dựa theo tinh thần lạc giáo Manichu, quả là hấp dẫn với một số người. Gọi họ là Albigenses vì nhóm này khởi nguồn từ một thành phố miền Nam Pháp tên là Albi. Họ chủ trương nơi con người có 2 thái cực, tốt do Chúa tạo nên, xấu do Satan chiếm đoạt. Để loại trừ Satan, con người cần diệt dục, không nên lấy vợ, lấy chồng, không ăn thịt, cá và chỉ ăn rau cỏ. Cuộc sống càng đơn sơ, càng trở về với thiên nhiên càng tốt. Trong khi các giám mục địa phương, linh mục Cistercian ăn mặc sang trọng, thì giáo sĩ nhóm Albigenses ăn vận đơn sơ, đi chân không, mặc quần áo đơn giản.
Do đó, họ có một bề ngoài gần gũi với đức khó nghèo của thánh kinh hơn. Điều quan trọng hơn cả là về tính lý họ chối bỏ ba ngôi Thiên Chúa. Miền Nam Pháp, Ý và Tây Ban Nha bị ảnh hưởng rất mạnh của nhóm này. Đa Minh để cả đêm nói chuyện với người Lạc giáo. Ngài nhận thấy ông chủ quán là người có lòng thành nhưng bị nghe tuyên truyền sai lạc. Đến sáng, sau khi cầu nguyện hồi lâu thì bỗng dưng người chủ quán đổi lòng. Ông xin trở lại Công giáo. Việc trở lại này đã trở thành động lực lớn thúc đẩy Đa Minh lập dòng tu chuyên lo truyền giáo. Truyền thống kể lại rằng chính tại nhà này, Đa Minh đã cầu nguyện bằng phương cách sắp xếp những ý tưởng thánh kinh thành một chuỗi giúp cho ngay cả người đơn sơ cũng có thể lãnh hội được. Đây là bước khởi nguồn của tràng hạt mân côi sau này. Chuyến đi của Đức Giám Mục và của Đa Minh thành công tốt đẹp. Hai vị trở về báo tin mừng cho nhà vua và chuẩn bị hôn lễ. Nhà vua lại cử Đức Giám Mục và Đa Minh lên đường đón công chúa cho hoàng tử của mình. Nhưng lần du hành thứ hai này mang nhiều nét buồn. Hai vị đến hoàng cung đúng lúc nghe tin công chúa mới lìa đời. Sau đó hai vị cùng sang Roma thăm giáo đô. Cũng nên biết, giám mục địa phận Osma, Đức cha Diego, là một nhân vật đạo đức và đặc biệt. Ngài đã làm trưởng hội kinh sĩ tiền nhiệm của Đa Minh. Nhận thấy có nhiều người Lạc giáo, khi triều kiến Đức Giáo Hoàng, Ngài xin từ nhiệm giám mục để có thêm thời giờ chuyên lo truyền giáo. Tấm gương sáng càng khiến Đa Minh hăng hái hơn thi hành ước mộng. Tuy nhiên, Đức Giáo hoàng Innocent III không đồng ý, ngược lại Ngài ủy thác hai vị sang miền Languedoc, hợp lực cùng với các tu sĩ Cistercin chống lại nhóm Albigen. Đức cha Diego, ngay khi nhận nhiệm vụ mới, ra lệnh cho các tu sĩ Cistercin phải sống đời khó nghèo. Kết quả trông thấy thực rõ rệt. Số người xin trở lại Công giáo tăng lên rất nhanh. Riêng Đa Minh thì còn dành nhiều thời giờ để tranh luận với nhóm Lạc giáo. Không cãi nổi với nền thần học chắc chắn, sự thông thái và lý luận sâu sắc của Đa Minh, những người Lạc giáo đe dọa giết Ngài. Không sợ, Đa Minh tiếp tục rao giảng tin mừng cách can đảm. Ngài chọn Bruil làm trụ sở chính rồi từ đó đi đến các miền Fanjet, Montpel, Servien, Béziers và Carcassonne. Chính tại Bruil vào năm 1206 mà Thánh Nhân đã lập hội dòng nữ Đa Minh đầu tiên. Ngài biết có nhiều phụ nữ nhiệt thành nhưng vì lầm lạc đã theo nhóm Albi. Họ cần được nâng đỡ. Sau khi trở lại, các phụ nữ này đã xây nhà dòng và chuyên giáo dục các trẻ Công giáo. Đây là cơ sở đầu tiên của dòng nhì Đa Minh trên thế giới. Năm 1208 đáng được coi là năm bản lề của Đa Minh. Vào ngày 15 tháng 1, cha Pierre Casselen, vị tông tòa dòng Cistercin bị ám sát chết. Thánh Simon de Montfort quyết định mở cuộc thánh chiến chống lại nhóm Albigens. Riêng Đa Minh thì thương xót những người Lạc giáo hơn là ghét bỏ họ. Ngài cũng quyết định mở cuộc thánh chiến nhưng không trên mặt trận võ khí mà trên mặt trận truyền giáo. Chính Ngài đã gặp Thánh Simon và hai người trở thành bạn thân đến mãn đời. Trận thánh chiến rất thành công cho quân đội Công giáo. Các sử gia nói rằng nơi những trận chiến này Kinh Mân Côi được đọc lần đầu tiên, Kinh Mân Côi trở thành khí giới thiêng liêng bảo vệ đạo. Cuộc đời và sự thánh thiện của Thánh Nhân nổi bật đến độ ba giáo phận xin Ngài làm giám mục, năm 1212, địa phận Béziers, rồi địa phận Excité, Ligy, cuối cùng vào năm 1215 là địa phận Nava. Nhưng Đa Minh tuyệt đối xin từ chối những vinh dự trên. Tấm gương của Đức Giám mục địa phận Osma là Diego vẫn còn in đậm trong tâm trí. Ngài nói nếu bị ép làm giám mục, Ngài sẽ trốn đi ngay dù trong đêm tối. Tuy nhiên, không phải lúc nào Đa Minh cũng rao giảng thành công đâu. Vào những năm 1213 và năm 1214 lịch sử ghi lại Ngài truyền giáo tại miền Carcassonne, nhưng rất ít người trở lại và ngược lại bị nhiều chống đối. Đến năm 1214 Ngài trở về Toulouse, Pháp quốc. Tại nơi đây Ngài thực hành quyết định thành lập dòng tu chuyên lo giảng thuyết. Nổi tiếng đạo đức và khôn ngoan nên nhiều thanh niên ngưỡng mộ tìm đến với Ngài. Sau khi Đức cha Toulouse cho phép, Đa Minh tập hợp những môn đệ đó thành một cộng đoàn. Đến năm 1215, Ngài chính thức theo giáo luật thành lập nhà dòng trong giáo phận Toulouse với mục đích truyền bá đức tin và luân lý chân chính. Cũng trong năm này ông Pierre Celan, một người giàu có miền Toulouse, đi theo Thánh Đa Minh. Pierre dâng tặng cho Thánh Nhân nhiều sở hữu. Nhờ vậy ngày 25 tháng 4 năm 1215, tu viện đầu tiên của dòng được thành lập. Thoạt đầu, dòng chỉ mang tính cách là dòng địa phận.
Đa Minh mong muốn dòng mới sẽ đi truyền bá tin mừng khắp thế giới. May mắn thay, vào tháng 11 năm 1215, công đồng chung tại Roma được triệu tập nhằm mục đích sửa chữa những đội phong bại tục, dẹp tan lạc giáo và củng cố đức tin chân chính. Điều khoản giáo luật số X của công đồng còn khiển trách cách mạnh mẽ một số giám mục đã quên lãng bổn phận rao giảng, và khuyến khích việc ủy thác cho một số vị có khả năng rao giảng lời Chúa. Những lời tuyên bố đó đúng với tôn chỉ dòng Đa Minh. Tuy nhiên, nên lưu ý rằng, khi công đồng đề nghị một số vị có khả năng không có nghĩa là nói đến các linh mục. Hoặc cụ thể hơn, các linh mục dòng Đa Minh, một dòng tu còn non trẻ. Trong khi chân trời mới mở rộng cho Đa Minh, thì một biến cố khác không vui xảy ra, công đồng chung cấm việc lập thêm dòng tu mới. Không nản lòng, Đa Minh triệu tập các anh em, thông báo quyết định của Đại Công đồng. Các tu sĩ Đa Minh cùng đồng ý là, thay vì dùng tu luật mới, thì sẽ theo tu luật Thánh Augustino. Cho đến nay, tu luật Thánh Augustino vẫn là tu luật nền tảng của dòng. Và các tu sĩ Đa Minh vẫn phải học tu luật Thánh Augustino trước khi học hiến pháp dòng. Tháng 8 năm 1216, Đa Minh xin phép gặp Đức Giáo Hoàng, và ngày 22 tháng 12 cùng năm, Đức Giáo Hoàng chính thức chuẩn y dòng tu có tên hiệu, dòng giảng thuyết. Cũng nên nhắc nơi đây câu chuyện rất thú vị. Một hôm, Đức Giáo Hoàng trong giấc mơ, thấy đền thờ Laterano bị nghiêng, thì có hai thanh niên bước đến kề vai nâng đỡ. Buổi sáng cùng ngày, Ngài có hẹn gặp hai tu sĩ tên là Đa Minh và Francisco. Nhớ lại giấc mơ, nhìn lại khuôn mặt, Ngài biết ngay rằng đây là dấu hiệu mà Chúa báo trước cho Ngài, hai tu sĩ trẻ này sẽ là người nâng đỡ giáo hội. Vào thế kỷ 13, đền thờ Laterano chính là biểu tượng của giáo hội như đền thờ Thánh Phêrô thời nay. Trong thời gian ngắn ở tại Roma, Đức Giáo Hoàng cũng nhờ Thánh Đa Minh đi giúp tái lập truyền thống nghiêm ngặt nơi các nhà dòng nữ. Đa Minh đã làm cho Đức Giáo Hoàng rất hài lòng trong việc giúp thăng tiến đời sống tinh thần tại các nhà dòng này. Đến ngày 15 tháng 8 năm 1217, Đa Minh trở về Pruil thông báo tin mừng cho các anh em. Ngay sau đó, Đa Minh đưa ra một quyết định được coi là táo bạo. Ngài sai 17 môn đệ đi truyền giáo toàn miền Âu Châu và nhất là giảng thuyết tại các trường đại học. Tuy có một số người phản đối, cho rằng các tu sĩ còn quá non trẻ, nhưng thời gian đã cho thấy quyết định của Đa Minh hoàn toàn đúng. Thứ nhất, Ngài tin tưởng các môn đệ của mình. Thứ hai, Chúa Thánh Linh đã không ngừng làm việc nơi 17 tu sĩ Đa Minh đầu tiên, đến nỗi chỉ một năm sau, vào ngày 3 tháng 12 năm 1218, Đức Giáo Hoàng Honorio III viết tông thư giới thiệu dòng cho toàn thể các giám mục, viện phụ, bề trên tu viện, xin các vị nâng đỡ và cùng làm việc chung với anh em trong dòng. Truyền giáo nơi các trường đại học trở thành một đặc sủng của dòng. Đa Minh muốn các tu sĩ có một trình độ cao về học vấn. Có lẽ hướng đi đó do kết quả thánh nhân thâu thập được khi làm việc tại trường đại học Valencia. Cho đến nay, đây vẫn là một trong những đặc điểm của dòng. Trong thời ban sơ, đa số tu viện đều được thành lập chung quanh trường đại học, vừa để dễ làm việc mục vụ, vừa để dễ cho các anh em đi học. Các trường đại học Paris, Pháp Quốc, và Bologna, Tây Ban Nha, đã là những nơi thử lửa đầu tiên của dòng. Tại Roma, Đức Giáo Hoàng Honorio thích thú trước những thành công của anh em thuyết giáo, dành tu viện Santa Sabina cho dòng Đa Minh chịu trách nhiệm. Ngày nay Santa Sabina là nhà mẹ của toàn dòng. Đến năm 1218, trong văn thư ngày 2 tháng 12, Đức Giáo Hoàng còn ủy thác đền thờ Sen Sixtus dưới quyền cai quản của dòng và dành cho Đa Minh chức nghiêm sư thánh điện, tức là nhà thần học của Đức Giáo Hoàng. Dòng Đa Minh giữ chức vụ này cho đến ngày nay. Vẫn ôm giấc mộng truyền giáo, Đa Minh không muốn vì công việc điều hành mà quên mộng ước. Cuối năm 1218, Ngài chỉ định cha Reginald de Orleans làm tổng đại diện, còn mình thì cùng với nhiều anh em đi sang các thành phố khác. Các tu viện đầu tiên của dòng được thành lập tại Bologna, Pruil, Toulouse, Fanget, sau đó tới Lyon, Segovia, Limo, Barcelona và nhiều thành phố bên Ý. Tháng 2 năm 1219, Đan viện nữ Đa Minh, tức là dòng nhì được thành lập tại Madrid, Tây Ban Nha. Cũng trong năm đó, Đức Giáo Hoàng Honorio đã ban cho Ngài tước hiệu bề trên tổng quyền hoặc bề trên cả, Master General, là danh xưng mà các vị thừa kế giữ cho đến nay. Qua năm 1219, nhân đại hội dòng lần đầu ở Bologna, Đa Minh từ chức bề trên tổng quyền để có nhiều thời giờ đi truyền giáo. Đương nhiên,
đơn xin bị từ chối. Tuy nhiên, không gì có thể cản trở Đa Minh truyền giáo. Cùng với các anh em dòng, Ngài mở nhiều mặt trận, lịch sử ghi lại, qua phép lạ và lời giảng dạy, Ngài đã chinh phục hơn 100,000 người trở lại cùng Chúa. Theo cha Lacordi thì tại Lombardy, Đa Minh đã thành lập hội Đạo binh Chúa Giêsu, Militia of Jesus Christ, tức là huynh đoàn Đa Minh hoặc dòng 3 Đa Minh bây giờ. Trước những thành công liên tục, vào năm 1221, Ngài một lần nữa phải triệu tập công đồng chung toàn dòng lần thứ 2 tại Bologna. Sau đó Ngài đi thăm Đức Hồng Y Ugolino, một ân nhân của dòng. Trên đường trở về lại Bologna, Đa Minh bị bệnh, và sau 3 tuần chịu đựng cách can đảm, thánh nhân qua đời giữa các anh em. Ngay sau khi qua đời, nhiều người đã đến cầu khấn cùng Ngài. 13 năm sau, Đức Giáo hoàng Gregorio, vào ngày 13 tháng 7 năm 1234 tuyên dương Ngài lên bậc hiển thánh. Linh đạo của Thánh Đa Minh, Contempat Alistrator. Bên cạnh việc truyền giáo qua giảng thuyết, Đa Minh nổi tiếng vì linh đạo đặc biệt của Ngài. Linh đạo này là hãy chiêm niệm và mang kết quả của sự chiêm niệm đó đến cho tha nhân. Như chúng ta đã biết, dòng Đa Minh là một hội dòng pha, nghĩa là vừa hoạt động, vừa chiêm niệm. Trước đó, các linh mục triều hướng nhiều về hoạt động. Còn linh mục dòng khổ tu thì theo tiến trình, học tập, cầu nguyện, chiêm niệm, trở về, học tập. Đa Minh đề ra phương cách mới, học tập, cầu nguyện, giảng thuyết, chiêm niệm, trở về, giảng thuyết, học tập. Linh đạo này về sau được Thánh Thomas khai triển và trở nên nổi tiếng với câu châm ngôn Contempat Alistrator. Sống đúng theo câu châm ngôn trên. Cuộc đời của Thánh Đa Minh được giáo hội ca tụng là Ngài chỉ nói với Chúa, về Chúa và trong Chúa. Làm sao một người có thể làm được như vậy? Chúng ta có thể làm được không? Được. Tất cả những gì Đa Minh thấy trên đường rao giảng đều là phương tiện ca tụng Chúa, để chiêm niệm và chia sẻ sự chiêm niệm đó cho tha nhân. Ở trên chúng ta đã biết, sách phúc âm Ngài thường mang theo là sách của Thánh Mác-thêu. Như Mác-thêu thuật lại nhiều chi tiết về cuộc đời của Chúa Giêsu, thì Đa Minh cũng thấy mọi biến cố trong cuộc sống đều là phương cách giúp chiêm niệm và rao giảng tin mừng. Lòng nhiệt thành với việc rao giảng tin mừng của Đa Minh mạnh đến nỗi trong tông thư tuyên dương hiển thánh cho Ngài, Đức Giáo hoàng Gregor đã tuyên bố rằng không ai ngạc nhiên gì về sự thánh thiện của Đa Minh đáng nêu gương cho mọi người như sự thánh thiện của hai thánh tông đồ Phêrô và Phaolô. Lạy Cha Thánh Đa Minh, xin cầu cho chúng con. Amen.